Sau một ngày kiếm ăn vất vả, ngà voi cũng có được vài phút nghỉ ngơi. Nhưng Oliver không lúc nào làm mèo cả. Trong 2 tuần liền, anh đã luôn theo dõi chúng. Mỗi ngày anh phải đi theo chúng vài cây số, luôn giữ khoảng cách với chúng. Cho đến ngày Flora tiếp cận với anh.